Một nhóm sinh viên bị mắc kẹt trong một không gian linh dị trong trường đại học, nơi lệ quỷ của sinh viên nào đó quay lại báo thù. Khi điều tra, họ phát hiện ra sinh viên đó từng bị bạo lực và vu oan trong trường, dẫn đến việc tự sát nhiều năm trước. Thủ phạm chính là con trai của thầy Tiêu cùng một số người liên quan. Thầy Tiêu đã che giấu sự thật và đổ lỗi cho sinh viên ấy, khiến vụ việc bị chôn vùi. Sau khi chết, oán hận của sinh viên chớt oan biến thành lệ quỷ trong không gian quy tắc, bắt đầu trả thù những người liên quan. Anh Chiết, tớ cảm thấy chúng ta không thể tiếp tục giống như ngày đầu tiên, tìm kiếm một cách không mục đích. Hiệu suất rất thấp mà cũng chẳng thu hoạch được gì, rất ảnh hưởng đến sĩ khí. Đến lúc đó những người khác đều chọn bỏ cuộc. Chúng ta chỉ có thể trơ mắt nhìn thời gian kết thúc. Cậu có ý tưởng gì không? Có ý tưởng nhưng không có cách. Ý cậu là sao? Tớ muốn quay lại tòa nhà hành chính, mở cửa phòng giáo vụ. Những kệ sách đó tớ muốn kiểm tra lại lần nữa. Ý cậu là càng cố tình ngăn cản chúng ta chi tra trực tiếp thì càng chứng minh bọn họ đang che giấu thứ gì đó cực kỳ quan trọng sao? Đúng vậy, giống như trước đó chúng ta ở ký túc xá số 3. Hai cái tên kia chính là phát hiện trong căn phòng có ban công. Đúng thật, hiện giờ chúng ta cũng không nghĩ ra biện pháp nào tốt. Hay là trước tiên đi tòa nhà hành chính xem thử. Có lẽ cách giải quyết giấu ở đó, chỉ là chúng ta chưa tìm ra. Chúng ta đến tòa nhà giảng dạy làm gì? Hôm qua chẳng phải đã có người tới rồi sao? Có tới nhưng họ chẳng tra được gì. Đã bị dọa đến mức bỏ chạy tán loạn. Chẳng phải điều đó chứng tỏ nơi này rất nguy hiểm sao? Hay là đổi chỗ khác đi? Nơi càng nguy hiểm càng có manh mối. Những nơi không gặp nguy hiểm ngược lại chẳng tìm được gì. Ký túc xá số 3 nguy hiểm như vậy nhưng lại tìm được hai cái tên kia. Nhưng chỉ có hai chúng ta thật sự ổn chứ? Ai bảo những người khác không muốn tới? Chỉ cần cậu không rời khỏi bên cạnh tớ thì sẽ không sao. Người hôm qua là vì vào lớp học đang có giờ nên mới chớt, còn phòng này hiện giờ không có lớp. Cậu chắc chắn là vì lý do đó sao? Nếu đoán sai thì sao? Ngoài điều đó ra, tớ cũng không nghĩ ra lý do xáo phạm nào khác. Nhưng lỡ như thì sao? Nếu đoán sai thì làm sao? Được rồi, đừng nói nhảm nữa, vào tìm manh mối. Phòng học này 10 giờ có lớp, chúng ta phải rời đi trước lúc đó. Hôm qua các cậu có nhìn thấy người không mặt không? Tuyệt đối không. Vậy tại sao hôm nay lại xuất hiện người không mặt? Thứ vô hình trước đó chắc chính là hắn. Chỉ là bây giờ có thể nhìn thấy, còn nguyên nhân thì không rõ. Trước tiên vào xem văn phòng. Có thay đổi so với hôm qua không? Giống hệt hôm qua. Xin chào. Tôi có thể mở ngăn kéo bàn làm việc xem không? Cảm ơn. Xin lỗi làm phiền chúng tôi đi trước. Lớp trưởng, cậu có ý tưởng rồi sao? Chỉ là một suy đoán. Tớ muốn thử hắn, xem có thể đáp lại yêu cầu của tớ không. Bây giờ xem ra là có thể. Vậy ra lúc nãy cậu đang thăm dò. Như vậy quá mạo hiểm. Đúng là mạo hiểm nhưng cũng phải tìm cách phá thể bế tắc. Nếu cứ rằng có thế này thì cũng không phải cách. Vậy tiếp theo làm gì? Tớ nhớ chìa khóa phòng giáo vụ. Mỗi viện trưởng của các học viện đều có một chiếc. Tớ muốn trực tiếp hỏi những kẻ che mặt đó, xem họ có đưa hay không. Việc này có được không? Không chắc có thể thành công, cũng có thể chọc giận bọn họ. Có làm hay không các cậu quyết định. Thử xem đi, bất kể kết quả cuối cùng thế nào cũng tốt hơn đứng yên ở đây. Tôi nghe theo anh Chiết. Vậy thì thử xem. Văn phòng viện trưởng ở trên lầu đi thôi.
Xin chào, thầy bảo chúng tôi đến phòng giáo vụ lấy một tài liệu. Nhưng cửa phòng giáo vụ bị khóa. Xin hỏi có thể cho chúng tôi mượn chìa khóa không? Cảm ơn. Không mở thật sự được. Xin lỗi làm phiền, vậy chúng tôi đi trước. Đã có người tới trước rồi. Đến rồi thì thôi, lại còn lục tung thế này, không sợ gây ra rắc rối sao? Bụi còn chưa kịp rơi xuống, xem ra người đó rời đi chưa lâu. Vậy manh mối mà chúng ta cần tìm không phải đã bị hắn lấy đi rồi chứ? Khó nói lắm lão Dương. Cậu với Dương đi phòng trực điều camera, kiểm tra người ra vào trong mấy giờ này. Tôi với lớp trưởng ở lại, tìm thêm xem có thứ gì bị sót không. Anh chết, cậu sao vậy? Cái tủ này nhìn như có thể giấu người. Cậu nghi có người trốn bên trong? Đúng. Như vậy có thể giải thích vì sao nơi này bị lục tung. Đối phương không chốt ở đây, vì hắn vẫn chưa rời khỏi, nên vẫn chưa bị quy tắc phán định. Vậy tôi đi mở tủ, cậu đi chặn lối ra. Ái da, chưa tiệt sao sức hắn lớn thế. Đáng lẽ không nên gọi lão Dương và Thư Dương đi. Cậu không sao chứ? Không sao nếu lúc này tôi không nhìn nhầm. Người xông ra khi nãy hẳn là thầy Tiêu của học viện tài chính. Sao ông ta chạy mà không sao? Không rõ, có thể vì ông ấy là giáo viên, không cần tuân theo nội quy của sinh viên. Vậy thì rắc rối rồi. Ông ta có thể chạy còn chúng ta thì không. Làm sao bắt được hắn đây? Đợi lão Dương họ quay lại rồi bàn. Có thể ông ta vừa mới mở cửa phòng giáo vụ, kết quả gặp chúng ta nên buộc phải trốn. Chưa chắc ông ta đã tìm được thứ gì. Chúng ta tiếp tục tìm. Nếu tìm ở đây không thấy thì đi tìm thầy Tiêu. Dù manh mối ở đây ông ta không mang đi, thì ông ta chắc chắn cũng biết gì đó. Nếu không đã không vừa thấy chúng ta đã chạy, hoàn toàn có thể hợp tác hành động cùng chúng ta. Lớp trưởng anh Chiết, lúc nãy trong camera chúng tôi thấy có người chạy ra từ phòng giáo vụ rồi chạy thẳng ra khỏi tòa hành chính. Các cậu không sao chứ? Không sao, chúng tôi nhìn thấy mặt người đó rồi. Là thầy Tiêu. Thầy Tiêu chắc chắn có vấn đề. Cả trường bây giờ đều là sinh viên tốt nghiệp, chỉ có một mình ông ấy là giáo viên. Điều này không bình thường. Thậm chí sự kiện dị thường này cũng do ông ta gây ra. Chưa nói chuyện khác, thầy Tiêu và Tiêu Lạc đều họ Tiêu. Các cậu thấy có liên quan không? Quả thật có khả năng liên quan đến ông ta. Nhưng bây giờ chúng ta không thể đuổi theo. Ông ta chạy được, chúng ta không chạy được. Hơn nữa, trước khi rời đi chúng ta phải dọn lại phòng giáo vụ. Nếu không bị phán 6 phạm, chúng ta sẽ chốt cùng thầy Tiêu. Cái này cũng quá không công bằng rồi. Tại sao ông ta chạy được còn chúng ta không? Ông ta rời đi không sao, còn chúng ta phải dọn. Ông ta là giáo viên không giống chúng ta. Lúc ông ta chạy ra ngoài, chúng ta vẫn còn ở trong phòng giáo vụ nên chưa kích hoạt phán định. Dĩ nhiên đây chỉ là suy đoán của tôi. Có lẽ bây giờ rời đi hoặc chạy cũng chưa sao. Chỉ là cậu dám cược không? Thôi bỏ đi. Tôi không dám cược. Phòng giám sát trung tâm ở ngay tòa hành chính. Lát nữa chúng ta đi xem ông ta chạy đi đâu. Trước tiên tìm xem ở đây còn manh mối nào không. Di chuyển cái tủ này ra xem. Quả thật có đồ. Trên đó viết gì? Danh sách học bổng có tên Hứa An. Nhưng một danh sách học bổng khác lại không có tên Hứa An. Chuyện này rõ ràng có vấn đề. Nhưng nếu chỉ có những thứ này, chúng ta vẫn không biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Trong danh sách có tên Tiêu Lạc không? Không vậy thì kỳ lạ thật.
Tôi còn tưởng là mâu thuẫn vì học bổng. Khôi phục mọi thứ lại. Sau đó chúng ta đi phòng giám sát trung tâm, xem thầy Tiêu đã đi đâu. Tiểu Linh, đây đã là phòng học thứ 3 rồi. Còn cần tiếp tục tìm nữa không? Cậu còn manh mối nào khác không? Tôi. Tiếp tục tìm đi. Ở đây không có. Chúng ta xuống dưới rồi sang các tòa giảng đường khác xem thử. Chuyện này chắc do thầy Tiêu làm. Ông ta chạy ra từ phòng giáo vụ khoảng thời gian từ đó đến lúc rời khỏi tòa hành chính. Chắc chắn không đủ để phá hủy phòng giám sát, chứng tỏ ông ta ra tay từ rất sớm. Cũng khá thông minh đấy. Các cậu nghĩ xem, trên giá sách ở các văn phòng khác có thể còn những thứ quan trọng khác không? Có thể có, nhưng chúng ta lấy lý do gì để thuyết phục những người trong phòng cho chúng ta động vào những kệ sách đó? Thôi bỏ đi tìm người có lẽ dễ hơn. Cậu nghĩ ông ta sẽ trốn ở đâu? Không rõ, nhưng bây giờ tôi càng tò mò hơn là ông ta làm sao sống tới giờ. Đúng vậy, chẳng phải nói hành động một mình sẽ chết sao? Tại sao trước đây ông ta luôn hành động một mình, bây giờ còn chạy ra ngoài một mình mà vẫn không sao? Không lẽ vì ông ta là giáo viên, quy tắc không được hành động một mình cũng không áp dụng với ông ta? Không phải là không có khả năng. Có lẽ nhiều giảng viên đại học ngoài xã hội đều là nhân vật có danh tiếng. Trường học mời họ đến giảng dạy, nên nội quy trường sẽ không ràng buộc họ. Tất nhiên, cũng có thể ông ta biết cách chống lại lệ quỷ. Còn nhớ thông báo phát thanh lúc đầu không? Phát thanh nói là các bạn sinh viên trong thời gian ở trường hãy tự giác tuân thủ nội quy. Nó đâu có nhắc đến giáo viên. Trời, chuyện này bất công quá. Chúng ta hành động đâu cũng bị hạn chế, ngay cả chạy cũng không được. Thầy Tiêu thì gần như không bị hạn chế. Vậy chúng ta bắt ông ta kiểu gì? Camera ở phòng trực tòa hành chính vẫn còn hoạt động. Chúng ta trả chìa khóa trước, sau đó xem camera, xem trong hình ảnh giám sát thầy Tiêu có điểm gì đặc biệt không. Đại khái có thể phán đoán xem ông ta không bị nội quy hạn chế, hay là có cách chống lại lệ quỷ. Trước mắt chỉ có thể như vậy. Chúng ta còn tiếp tục tìm không? Thông tin trong Archiver vẫn quá ít. Được rồi. Bình tĩnh, chúng ta không làm gì sai. Sao lại nhiều người không mặt thế này? Đừng nói là có nhiều người không mặt như vậy. Có thể trước đó ở đây có lớp học, những người không mặt này giống như đến học. Nếu hôm qua họ đã tồn tại, người phía sau Từ Hân hẳn cũng nhìn thấy. Nhưng tại sao họ không nói? Nếu trước đó không có, thì tại sao bây giờ lại xuất hiện? Không biết hay là chúng ta rời khỏi tòa giảng đường trước? Nơi này cảm giác không ổn. Không cần chúng ta vừa đi vừa tìm. Trốn tránh cũng vô ích được rồi. Thầy Tiêu, sao thầy lại ở đây? Giống các em bị kẹt trong trường, đang tìm cách rời đi. Thầy vẫn luôn đi một mình sao? Không, trước đó thầy ở cùng các sinh viên khác. Vậy nghĩa là ông ta từng tách ra ở một mình. Nhưng tại sao ông ta vẫn không sao? Thầy định đi làm gì vậy? Thầy cũng chưa biết làm gì. Gặp các em, vừa hay có thể bàn xem nên rời đi thế nào. Vậy thầy có thể đừng lại gần trước được không? Sao vậy, tụ lại với nhau chẳng phải an toàn hơn sao? Em.
Bạn học hứa. Hỏng rồi, không kịp nữa. Bây giờ phải làm sao? Dù Lệ Quỷ và thầy Tiêu đã đi, nhưng bây giờ chỉ còn mình tôi. Chạy chắc chắn vô ích. Rời khỏi lớp học, Lệ Quỷ sẽ trực tiếp xuất hiện trước mặt tôi. Tôi phải làm sao đây? Hình như thật sự không còn cách nào. Các cậu đến rồi có phát hiện gì không? Chúng tôi ở phòng giáo vụ, phát hiện 2 danh sách học bổng. Một danh sách có tên Hứa An, còn một thì không. Còn gặp thầy Tiêu của Học viện Tài chính. Giáo viên sao trong trường vẫn còn giáo viên? Thầy Tiêu em là có vấn đề. Chúng tôi cũng nghĩ vậy, nhưng không bắt được ông ta. Còn tệ hơn là thầy Tiêu dường như không bị nội quy trường ràng buộc. Không chỉ có thể hành động một mình mà còn có thể chạy. Bây giờ ông ta đã đi đâu thì không ai biết nữa. Xác định là ông ta không bị ảnh hưởng, chứ không phải đã tìm được cách tránh quy tắc. Chúng tôi đã xem rất kỹ tất cả hành động của ông ta dưới camera giám sát, không thấy bất kỳ hành xáo đặc biệt nào. Chỉ có thể tạm cho rằng ông ta không bị ảnh hưởng. Tại sao ông ta lại có thể như vậy? Có thể vì nội quy trường được viết cho sinh viên, không thể ràng buộc giáo viên. Chuyện này thật quá bất công. Đúng rồi, ở tòa hành chính trước đây đã bị những người không mặt thay thế. Nhưng chúng ta có thể đưa ra yêu cầu với những người không mặt, và họ có thể đồng ý. Chìa khóa phòng giáo vụ là lấy như vậy. Các cậu nói xem, nếu chúng ta cứ bị kẹt ở đây không ra được, liệu chúng ta có biến thành giống những người không mặt không? Dương Lâm Na. Theo lý mà nói Dương Lăng họ cũng nên quay lại rồi. Chẳng lẽ lớp trưởng đợi nửa tiếng? Nếu nửa tiếng sau họ vẫn chưa tới thì không cần đợi nữa. Lớp trưởng đã nửa tiếng rồi. Tôi không sao, thầy Tiêu rất quan trọng. Ông ta chắc chắn biết không ít manh mối, nhưng không thể đặt hết hy vọng vào ông ta. Nếu không bắt được ông ta hoặc không moi được thông tin hữu ích, chúng ta sẽ hoàn toàn rơi vào thế bị động. Các bạn nữ tiếp tục tìm manh mối, các bạn nam chia nhóm đi tìm thầy Tiêu. Mỗi nhóm phải đông người một chút, nếu không chưa chắc giữ được thầy Tiêu. 4 giờ rưỡi chiều tập hợp lại. Lớp trưởng, nếu cậu thấy khó chịu thì chúng ta có thể đi tìm người. Tôi không sao, bây giờ đến văn phòng thầy Tiêu. Nếu tôi nhớ không nhầm, văn phòng hẳn ở tầng 4 tòa giảng đường. Chúng ta tới xem trước. Mộng Khiết. Các cậu sao vậy? Cậu không sao à? Chúng tôi tìm được manh mối nên ở lại lâu một chút. Vừa lúc các cậu tới, vào xem manh mối chúng tôi tìm được đi.
Sao vậy? Chị dâu chị quen lớp trưởng từ khi nào? Sao đột nhiên hỏi vậy? Xin hãy trả lời câu hỏi của tôi. Tôi quên rồi. Cô không phải là cô ấy. Ngày đó quá dễ nhớ. Không thể nào quên được. Anh chết, cậu làm sao biết họ là giả? Tôi rõ ràng vừa nghe thấy tiếng bước chân. Tôi cũng không nhìn ra, chỉ là cẩn thận hỏi thử thôi. Dù sao người không mặt càng ngày càng nhiều, lệ quỷ cũng ngày càng mạnh. Trước đây lệ quỷ nhiều nhất chỉ giả một người, bây giờ trực tiếp giả được 2 người. Ngay cả tiếng bước chân cũng có thể bắt chước. Sau này nếu lẫn vào trong đám đông thì căn bản không nhận ra. Chúng ta còn có thể tin ai? Hơn nữa chưa chắc đó đã là giới hạn của nó. Nếu nó mạnh thêm nữa thì chúng ta không thể chống lại. Vậy thì chắc chắn sẽ chết. Có khi lúc nãy khi tập hợp, nó đã lẫn vào trong đám người rồi. Biết chúng ta thân nhau, nên đặc biệt tìm đến chúng ta. Tiếp theo 4 người chúng ta cố gắng đừng tách ra. Những tin tức người khác truyền tới cũng không thể dễ dàng tin nữa. Cuộc khủng hoảng này đến cuối cùng, em rằng chỉ có thể dựa vào chính chúng ta chống đỡ. Đi thôi. Thứ bị xé mất này có vẻ rất quan trọng. Các cậu nghĩ đó có thể là gì? Không biết, nhưng chỗ khác chúng tôi cũng đã tìm rồi. Không phát hiện gì cả. Có lẽ nếu có thì cũng đã bị tiêu hủy giống tờ giấy này. Ông già đó đúng là cẩn thận. Thùng rác trống không. Có thể ông ta đã ném đồ vào bãi rác. Trường học giờ thế này, chắc chắn không có ai dọn rác. Bây giờ đi tìm có lẽ vẫn kịp. Xét về lý thuyết là vậy, nhưng chỉ sợ ông ta đã dùng cách khác để tiêu hủy. Ví dụ như xả xuống cống. Vậy phải làm sao? Tên đó nếu thật sự quyết tâm trốn đi, không ăn không uống cố chịu 3 ngày, chẳng phải chúng ta hoàn toàn không làm gì được hắn sao? Không đúng, không thể không ăn không uống. Lúc khi ông ta đâm người, không giống người đã lâu chưa ăn. Bây giờ chỉ có nhà ăn mới có đồ ăn. Chúng ta chưa từng thấy ông ta ở nhà ăn. Vậy thức ăn của ông ta từ đâu ra? Trừ khi ông ta đã tích trữ sẵn trong ký túc xá. Đợi đã ký túc xá, ban đêm ông ta cũng phải về ký túc xá ngủ chứ. Tôi nhớ trường mình không phải có ký túc xá giáo viên sao? Trước kia đúng là có ký túc xá giáo viên, nhưng điều kiện quá tệ. Không mấy giáo viên muốn ở, phần lớn đều ở bên ngoài. Sau này trường mở rộng, liền cải tạo ký túc xá giáo viên cũ thành ký túc xá sinh viên. Còn ký túc xá giáo viên mới, đến giờ vẫn chưa quyết định có xây hay không. Không có ký túc xá giáo viên, vậy ban đêm ông ta ngủ ở đâu? Đừng nói là giáo viên, sinh viên trường ta từ năm 2 trở đi cũng không bắt buộc ở ký túc. Bây giờ chúng ta trời tối không dám ra khỏi phòng, chỉ đơn giản là vì sợ ma. Ông ta có khi tùy tiện tìm chỗ nào đó ngủ qua đêm cũng được. Hơn nữa cũng không có chứng cứ nói văn phòng không thể trữ đồ ăn. Thầy Tiêu chắc chắn đã giấu thức ăn trong văn phòng từ trước. Chỉ là bây giờ đã chuyển đi rồi. Vậy chẳng phải manh mối lại đứt rồi sao? Chưa chắc lời tôi vừa nói chỉ là một khả năng. Còn một khả năng nữa, thầy Tiêu vốn không hề tích trữ lương thực mà trực tiếp đến nhà ăn. Không ai gặp ông ta, rất có thể vì ông ta cố ý tránh giờ ăn, chuyên chọn lúc mọi người đã ăn xong mới đi. Đi, chúng ta tới nhà ăn ngay. Nếu may mắn có khi sẽ gặp ông ta. Trời ơi, trùng hợp vậy sao? Chết tiệt. Chỉ cần đến sớm hơn 10 mấy giây là chặn được ông ta ở cửa rồi. Tại sao chúng ta lại không thể chạy? Thế này cũng quá bất công. Buổi tối chúng ta còn cơ hội không? Nếu tôi là ông ta, tối nay khả năng cao sẽ không đến nữa. Thiếu một bữa cũng chẳng sao. Thậm chí tiếp theo cứ nhìn ăn cũng được. Vậy chúng ta phải làm sao? Đi xem văn phòng các giáo viên khác ở tòa giảng đường. Xem văn phòng thầy Tiêu khác gì với những chỗ khác. Trước tiên phải biết tờ bị xé là gì.
Không được nữa thì tới trạm thu gom rác thử vận may. Hướng ông ta đi hình như là tòa giảng đường số 2. Chẳng lẽ ông ta định tiêu hủy đồ ở các văn phòng khác? Đi, chúng ta theo qua xem. Xin chào, làm phiền một chút. Chết tiệt. Lần này rắc rối rồi, đám nhóc đó biết tôi ở đây. Chắc chắn sẽ lục hết những thứ liên quan đến tôi. Việc phát hiện tờ giấy tôi xé chỉ là sớm hay muộn. Sao bọn chúng đến nhanh vậy? Sao lại trùng hợp thế? Đi vào trong xem trước. Ông ta rời đi gấp như vậy, chưa chắc đã làm xong việc. Trên bàn ở tòa hành chính hình như không có cái này. Thứ ông ta muốn tiêu hủy chính là cái này. Đây là thời khóa biểu của giáo viên. Tại sao phải tiêu hủy? Bởi vì ông ta là giáo viên, chúng ta là học sinh phải tuân thủ nội quy trường. Còn ông ta với tư cách giáo viên phải dạy theo thời khóa biểu. Vi phạm thì hậu quả cũng giống chúng ta. Ông ta hủy thời khóa biểu là sợ chúng ta biết thời gian và địa điểm dạy, sợ chúng ta canh sạn khiến ông ta không chạy được. Nhưng ông ta đã hủy thời khóa biểu của mình. Chúng ta bắt ông ta thế nào? Ông ta có thể hủy của mình, nhưng không thể hủy ở cửa từng lớp học. Đó là công vụ, ông ta không dám động vào. Trên đó có thông tin giáo viên và thời gian giảng dạy. Chúng ta kiểm tra từng lớp, nhanh thì một buổi chiều là xong. Chỉ cần kiểm tra chiều nay và sáng ngày mai với ngày kia. Những thời gian khác không cần ghi, không có ích cho chúng ta. Tôi không được rồi, không đi nổi nữa. Mẹ kiếp, sao lại xây trường lớn thế này? Giữa các tòa giảng đường còn cách xa vậy. Tôi chịu hết nổi rồi, chân tôi đau quá lại buồn ngủ nữa. Không được ngủ, muốn ngủ cũng phải về ký túc xá. Hơn nữa vẫn còn một tòa giảng đường chưa đi. Hay chúng ta tập hợp xong rồi đi tiếp? Hôm nay chúng ta tạm thời không đi nữa, không đủ thời gian. Bây giờ đã 4 giờ rưỡi rồi, ăn xong cũng chẳng còn bao nhiêu thời gian. Giảng đường lại xa ký túc xá, không kịp quay về sẽ rất phiền. Hơn nữa manh mối cho thấy 2 ngày tới ông ta không dạy ở các tòa khác. Nếu có dạy cũng chỉ ở đây đi qua đi lại. Thời gian vẫn đủ, tôi đồng ý. Cho dù thầy Tiêu sáng mai có tiết đầu, theo nội quy chừng 9 giờ 40 phút là kết thúc. Thời gian vẫn rất dư. Hơn nữa trạng thái chúng ta bây giờ rất tệ, phải nghỉ ngơi. Nếu không dù chặn được ông ta cũng chưa chắc giữ được. Ăn xong bữa tối rồi về ký túc xá ngủ. Tôi cảm thấy tối nay chưa chắc ngủ yên. Ý cậu là con quỷ tối nay còn đến quấy chúng ta, khiến chúng ta không ngủ được. Không chắc nhưng phải đề phòng. Lát nữa tập hợp với mọi người. Tin tức của chúng ta có thể chia sẻ, nhưng manh mối họ đưa chỉ cần ghi lại. Đừng tin hoàn toàn năng lực lệ quỷ đã mạnh hơn. Chúng ta không thể phân biệt đối phương là người hay quỷ. Lớp trưởng yên tâm, chúng tôi hiểu. Các cậu không sao chứ? Không sao, chỉ hơi mệt. Các cậu có phát hiện gì không? Chúng tôi phát hiện thầy Tiêu với tư cách giáo viên phải dạy đúng giờ. Thông qua bảng thời khóa biểu ngoài lớp, có thể xác định tòa giảng đường ông ta dạy trong 2 ngày tới. Phòng học cụ thể ngày mai xác nhận. Đến lúc đó trực tiếp chặn ông ta trước lớp. Ngày mai cần chúng tôi đi cùng không? Không cần, tôi vẫn nói câu đó. Đừng đặt toàn bộ hy vọng vào thầy Tiêu. Lỡ ông ta không đưa được manh mối hữu ích thì chúng ta xong đời. Vẫn nên hành động riêng. Bây giờ manh mối đã rõ, không cần tất cả nam sinh đều đi tìm ông ta. Ngày mai các cậu cùng nữ sinh điều tra. Những manh mối khác tìm hết rồi thì có thể đi xem giảng đường. Trước đây chúng ta chỉ đi qua vội, chưa tìm kỹ. Tôi có một câu hỏi. Nếu thầy Tiêu lẫn trong đám người không mặt, các cậu xử lý thế nào? Hơn nữa nếu ông ta phản kháng dữ dội, dùng bạo lực có 6 phạm nội quy trường không? Chúng tôi cũng không còn cách nào. Đây là cơ hội cuối cùng bắt thầy Tiêu. Cho dù mạo hiểm dùng bạo lực chạm vào đám người không mặt, cũng chỉ có thể thử. Nếu quá thời gian hẹn mà chúng tôi chưa tới,
Các cậu đừng chờ nữa. Vậy các cậu nhất định phải cẩn thận. Chúng tôi sẽ, nếu không còn tin tức gì khác thì giải tán trước. Trời ơi, sao nhiều ruột heo vậy? Sao cơ thể không cử động được? Ảo giác, chắc chắn là ảo giác. Tỉnh lại đi, mau tỉnh lại. Chẳng lẽ đây không phải ảo giác? Đánh hắn, đánh mạnh vào. Đánh hay lắm không được. Tôi chịu không nổi nữa. Ai đó cứu tôi với. Đúng là ảo giác thật. Cũng quá chân thật rồi. Cảm giác đau như thật bị đánh. Anh chết lại nói chúng rồi. Nó quyết tâm không cho chúng ta ngủ. Lại tới nữa rồi. Xem ra chớt ở đây thật sự sẽ biến thành một phần của thế giới này. Nếu chúng ta không trốn ra được chắc cũng sẽ vậy. Hesi, Thư Dương, tối qua cậu bị sao vậy? Sao giống như mộng du vậy? Tôi cũng không biết. Lúc tôi tỉnh lại cũng rất đột ngột. Không phải chứ con quỷ này còn có thể khống chế người. Sao trước đây chưa thấy nó dùng cách này? Có lẽ vì lệ quỷ đang dần mạnh lên. Lúc đầu chỉ có thể giả dạng một người, hơn nữa sơ hở rất lớn. Nhưng hôm qua đã có thể giả dạng hai người mà không có sơ hở rõ ràng. Hôm nay chúng ta nhất định phải bắt được thầy Tiêu, tìm cách thoát ra ngoài. Nếu không lệ quỷ tiếp tục mạnh lên, tối nay có khi có thể khống chế hơn hai người. Đừng nói chờ tới lễ tốt nghiệp ngày mai, tối nay chúng ta cũng không trụ nổi. Đúng rồi, tối qua tôi bị lệ quỷ đánh trong mơ. Còn nghe thấy có người hô đánh hay lắm. Chỉ là không nghe rõ là ai. Tôi thì bị người ta ném vào bể nước. Nghe thấy có người hỏi vì sao lại đối xử với hắn như vậy. Cảm giác như lệ quỷ đem nỗi đau lúc còn sống áp đặt lên người chúng ta. Nói vậy bị đánh bị dìm nước đều là trải nghiệm khi lệ quỷ còn sống sao? Trong khuôn viên đại học mà lại có chuyện như vậy. Chưa chắc là chuyện ở đại học, có thể là xảy ra từ trước đó, nhưng chắc chắn liên quan rất lớn đến việc lệ quỷ tự sát khi còn sống. Vậy tìm được người đã hành hung. Nhưng bọn họ hiện giờ có ở trong trường không? Nếu không thì chúng ta làm sao? Trước tiên cứ tìm thầy Tiêu đã. Tôi có linh cảm Tiêu Lạc cùng họ với ông ta chính là kẻ gây tội. Thầy Tiêu hoặc là đồng phạm, thậm chí có thể chính là Tiêu Lạc. Ông ta chắc chắn biết không ít. Con đường sống có lẽ nằm ở ông ta. Mộng Khiết, Dương Lăng, đây là định lặp lại trò cũ. Có cách hỏi hắn vài câu. Anh, tôi hỏi cậu, sinh nhật lần trước của cậu tôi tặng cậu cái gì? Không phải chứ, sao hắn lại hỏi ngược chúng ta? Cậu tặng tôi một bộ chuột và bàn phím mới.
Tôi hỏi cậu chúng ta quen nhau từ đầu như thế nào? Lúc Quốc Khánh đi khu du lịch chơi thì gặp nhau. Vì người quá đông, tôi chen cậu rơi xuống nước. Đúng là cậu rồi, cậu vẫn còn sống. Tôi còn tưởng. Đừng vội khóc. Thời gian của chúng ta có hạn, phải làm việc chính trước, không thì phải xuống âm phủ gặp nhau rồi. Hôm qua tôi tìm thấy một Aciber trong lớp học. Bên trong toàn là bài tập nhóm. Trong đó có Thăng Kỳ, Ngô Viễn Lâm, Tâm Nhệ, Hứa An, 4 cái tên này. Trong mỗi bài tập đều xuất hiện. Khả năng cao là cùng một phòng ký túc, quan hệ chắc chắn rất tốt. Còn có một thông báo, đại khái nói Hứa An đánh bạn học, bị nhà trường kỷ luật, nên học bổng của Hứa An bị hủy. Chính là vì chuyện này sao? Có lẽ vậy nhưng không nói. Anh ta đánh ai? Vì sao lại đánh? Trong Aciber chỉ có từng đó thông tin. Có ích, nhưng không giải quyết được vấn đề cốt lõi. Tôi đoán 4 người này chắc là cùng một phòng ký túc. Trước đó, tên Tiêu Lạc và Hứa An cũng tìm thấy trong phòng họ. Những manh mối này rất có thể là do họ để lại, là để người đến sau tìm thấy họ rồi hiểu được chân tướng. Nhưng chúng ta bị mắc kẹt ở đây, làm sao tìm được họ? Họ không quay lại trường. Nếu muốn nói đã sớm xuất hiện rồi. Bây giờ không thấy tung tích. Đúng rồi, còn một chuyện nữa. Hôm qua tôi gặp thầy Tiêu. Ông ta cầm kéo muốn rớt chúng tôi. Lưu Huệ bị dọa chạy rồi bị Lệ Quỷ rớt. Tôi trốn vào lớp học mới thoát nạn. Lệ Quỷ hình như không vào được lớp học. Sau đó thầy Tiêu vội vàng rời đi. Con nói không kịp nữa rồi. Lệ Quỷ không vào được lớp học. Chỉ riêng lớp học thôi sao? Chúng tôi cũng gặp ông ta rồi. Ông ta tìm đồ trong phòng giáo vụ, thấy chúng tôi liền chạy. Dù sao ông ta cũng phải tuân theo quy tắc giảng dạy. Lệ Quỷ có lẽ không chỉ là không thể vào lớp học, mà là không thể vào mọi không gian kín. Không đúng, vừa rồi chẳng phải chớt trong ký túc xá sao? Không ai tận mắt thấy hắn chớt trong ký túc xá mà. Thi thể có thể là sau khi Lệ Quỷ rớt người rồi ném vào. Hắn thông minh như vậy, có khi là cố ý đánh lạc hướng chúng ta. Nhưng đây chỉ là suy đoán. Lệ Quỷ rất thông minh, có thể đang giăng bẫy cho chúng ta. Không cần thiết thì đừng dễ dàng trốn vào không gian kín, nếu thật sự bất đắc dĩ. Bây giờ nói chuyện này cũng không có ý nghĩa lắm. Tiếp theo chúng ta làm gì? Thầy Tiêu đã xé thời khóa biểu trên bàn làm việc. Chúng ta phải thống kê lại lịch dạy của ông ta. Nhân lúc ông ta lên lớp thì chặn trong lớp học. Các tòa nhà giảng dạy khác chúng ta đều kiểm tra rồi. Hôm nay không có tiết của ông ta, chỉ còn tòa này. Hôm nay nếu không tìm được đường sống, chúng ta em rằng không qua nổi đêm nay. Cho dù tìm được ông ta, cũng chưa chắc tìm được đường sống. Có phương án dự phòng không? Nếu chỗ thầy Tiêu không có thu hoạch gì, chỉ có thể chờ tin từ những người khác đang tìm manh mối. Nhưng tôi thấy khả năng cao họ cũng không có. Hiểu rồi. Đi thôi, đã lãng phí không ít thời gian rồi. Chính là ở đây, tiết 2 buổi sáng, tiết 1 buổi chiều ông ta đều dạy ở đây. Trước tiên đi phòng tạp vật tìm dây thừng, cơ hội hiếm có không thể sai sót. Phòng này buổi sáng không ai dùng, lấy được dây rồi thì trốn ở đây chờ thầy Tiêu tàn lớp. Là các cậu. Đúng là một đám học sinh ngoan. Ông cũng là một giáo viên tốt, tốt đến mức hại chết một học sinh. Các cậu bắt được tôi thì sao? Tôi không nói các cậu dám ra tay với tôi sao? Có gì mà không dám, ông còn dám cầm kéo rớt người. Chúng tôi có gì mà không dám. Tôi cầm kéo rớt người.
Tôi đâm ai? Ai chửi tôi chỉ lợi dụng quy tắc dọa các cậu thôi. Là hắn tự bị dọa chạy rồi phạm quy. Liên quan gì đến tôi? Nhưng lúc đó ông đâu giống đang dọa người. Diễn không tốt thì sao lừa được người? Tất nhiên các cậu có thể cho rằng tôi đang cứng miệng, nhưng các cậu dám cược không? Được rồi, dọa người có ích gì? Chúng tôi muốn rớt ông cần phải tự ra tay sao? Chiều nay ông còn một tiết học, chúng tôi sẽ trói ông ở đây. Ông đoán xem đến lúc đó có lên lớp kịp không? Nói những gì ông biết đi. Tất nhiên ông cũng có thể không nói gì. Ngày mai chúng tôi chưa chắc sẽ chớt, nhưng ông chắc chắn không sống nổi tới tối nay. Chúng tôi có thể chờ, nhưng thầy thì không chờ nổi. Các cậu thắng rồi, các cậu muốn biết điều gì? Tiêu Lạc là ai? Con trai tôi, thằng con bất hiếu hại cha. Con trai ông hại chết Hứa An. Lúc thằng nghịch tử đó tìm tôi chỉ nói là đánh nhau với bạn học. Tôi cũng không nghĩ nhiều, chỉ giúp nó đổ hết lỗi cho đối phương. Nhưng không bao lâu sau, người đó lại tự sát. Chỉ là đánh nhau thôi, không đến mức khiến Hứa An tự sát chứ. Con trai ông có phải còn làm chuyện quá đáng khác không? Không nói trước khi đánh nhau vốn không quen Hứa An. Ra tay là do nghe theo Tôn Phượng. Trước đó Tôn Phượng đã làm gì tôi cũng không rõ. Tôn Phượng là ai? Tôi không biết. Chỉ biết hắn quen con trai tôi nửa năm, cũng quen Hứa An. Sau khi Hứa An tự sát, tôi bảo con trai cắt đứt với hắn. Sau đó tôi vẫn luôn bận giúp nó thu dọn hậu quả. Không có tiền cũng không có sức đi điều tra. Thang Kỳ, Ngô Viễn, Lâm Tinh Nhuệ, ba người này ông biết không? Biết là bạn cùng phòng của Hứa An. Sau khi xảy ra chuyện tôi giúp họ báo án, còn đưa một khoản tiền lớn để bịt miệng, nhưng họ không giữ lời hứa, để lại manh mối cho các cậu tra ra. Điều này không quan trọng. Trước đó ông đến phòng giáo vụ làm gì? Các cậu đã biết rõ thì không cần tìm manh mối nữa. Ông ta không đi tìm manh mối, mà là đi tiêu hủy manh mối. Một khi chúng ta mang chân tướng về thế giới thực, cho dù ông ta sống sót cũng coi như xong đời. Chính ông ta cũng từng nói, lần trước ép chuyện xuống đã dốc hết sức, không còn năng lực ép lần thứ hai. Ra là vậy. Ông còn biết gì khác không? Tôi biết các cậu muốn hỏi gì. Đừng phí sức nữa. Không có cách sống khác. Cách duy nhất là chờ lễ tốt nghiệp ngày mai, xem kết quả sau lễ tốt nghiệp có cho sống hay không. Nếu không cho sống thì không ai rời khỏi được. Những người vừa nhắc tới, các cậu có gặp trong trường không? Người khác tôi không chắc, nhưng thằng con bất hiếu của tôi chắc chắn không ở đây. Chỉ có tôi là kẻ giúp hắn gánh tội. Các cậu nghĩ Hứa An trả thù xong tôi thì sẽ thả các cậu đi sao? Không thể nào, nếu thật sự là báo thù. Chết một mình tôi căn bản không đủ. Hơn nữa các cậu không thấy lạ sao? Hứa An đã chết mấy năm rồi, tôi vẫn luôn ở đây mà chưa từng xảy ra chuyện. Vì sao đúng lúc này hắn lại hóa thành lệ quỷ báo thù? Thật sự không còn cách nào khác sao? Có cách mới lạ. Những người có thể giải quyết chuyện này đều không ở trường. Các cậu chi bằng về ký túc xá ngủ một giấc, dù sao cũng không cần lên lớp. Tôi có một cách, chỉ là hơi liều mạng. Cách gì mà phải liều mạng? Nếu quỷ không vào được không gian kín, chúng ta nhốt nó vào bên trong, biết đâu có thể dắt nó rồi tìm ra đường thoát. Con quỷ đó thông minh như vậy, sao có thể tự chui vào? Chúng ta cần mồi nhử, để nó đuổi theo rồi tự chui vào. Không đến mức đó chứ. Giờ mới biết sợ à? Xin lỗi thầy, không ai ngoài thầy. Đổi người khác con quỷ sẽ không mắc lừa. Chỉ có thầy là kẻ thù của nó, có thể khiến nó tạm thời mất lý trí. Đó chỉ là suy đoán của cậu. Nếu đoán sai, con quỷ nổi điên, gỡ bỏ hạn chế giết người thì sao? Hơn nữa nó còn có thể dịch chuyển. Các cậu không nhốt được nó. Vậy thầy chỉ cho chúng tôi một con đường sống đi. Không có thì im đi. Ông ta nói đúng, quỷ có thể dịch chuyển, chúng ta không nhốt được nó. Không sao, kế hoạch thất bại. Người chót là mồi nhử chứ không phải chúng ta. Dù sao ông ta cũng chẳng còn tác dụng khác. Vậy quyết định thế đi, không cần báo cho người khác. 5 người chúng ta là đủ. Thất bại cũng không liên lụy người khác. Trước tiên đến phòng tạp vật tìm thứ dùng được, sau đó chờ tiết học tiếp theo.
Bạn học Hứa. Chính là bây giờ. Đánh hắn. Đánh mạnh lên. Đánh hay lắm. Cho mày giả thanh cao. Cho mày lạnh lùng. Giờ xem mày còn giả thanh cao không. Anh. Anh. Anh chết, tình hình có gì đó không đúng. Chúng ta trở về hiện thực rồi. Đừng quan tâm nữa, rời khỏi trường trước. Gần nhà tôi có khách sạn. Chúng ta bắt taxi qua đó. Trước tiên đến nhà tôi nghỉ ngơi. Chị dâu, chị ổn chứ? Tôi không sao, chỉ là không hiểu. Tên xúc sinh đó sao lại chết? Lúc tôi rời đi hắn vẫn còn bình thường. Tôi cũng không biết, nhưng đời người là vậy. Không ai biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì.